hôm nay là ngày 2 tháng 11 cũng là ngày rất đặc biệt đối với sếp Tuấn Cao của chúng ta, là kỷ niệm sinh nhật thứ 39 của sếp. Xin chúc sếp Tuấn Cao của chúng ta có một buổi lễ sinh nhật thật đầm ấm, hạnh phúc và luôn luôn nhiều sức khỏe, vững chắc tay chèo để đưa con tàu Phú Sơn ra đến những thành công mới. Ra đây là rất là xúc động, không nói nên lời nữa. Cho tôi gửi lời cảm ơn đến tất cả mọi người đã bớt chút thời gian đến đây sinh nhật cùng với tôi. Và hy vọng chúng ta cứ năm nào cũng có đầy đủ này và chỉ thêm người thôi. Tôi xin cảm ơn mọi người. Chúc mọi người một buổi tối vui vẻ. Cảm xúc của em bây giờ rất là vui, rất là hạnh phúc. Cảm ơn chồng rất là nhiều. Chúc anh sinh nhật vui vẻ, hạnh phúc và đạt được nhiều ước mơ trong cuộc sống, thêm nhiều thành công. Unlike my friends, you are nothing like them.